Đây chính là cao nguyên Giza, là nơi có 3 kim tự tháp nổi tiếng của Ai Cập vào thời cổ đại, chạm vô công trình thế kỷ mấy ngàn năm. Welcome to Egypt! Ôi anh chị, cô chú, các bạn ơi, đây là lần đầu tiên mà mình tới châu Phi, và đây cũng là lần đầu tiên mà Ca tới Ai Cập. Đây là lối đi vào kim tự tháp. Ôi, cuối cùng thì mình đã đi vào bên trong lăng mộ. Ôi, thấy ghê vậy. Ngập quá ngập luôn, thở không được luôn. Ghê Như mất oxy vậy đó. Chào cô chú anh chị đã tiếp tục hành trình xây dịch khắp thế gian. Và hôm nay chúng ta hãy cùng nhau đi viếng mộ tiếp nghe. Nhưng mà là các đại kim tự tháp ma mị và ẩn chứa nhiều bí mật từ các vị pharaoh nổi tiếng. Từ trung tâm Cairo thì giờ Fahoca đã tới được khu vực cổng chính lối đi vào khu di tích lừng danh thế giới rồi. Trước mắt mình hiện ra một cái khung cảnh xơ xác điêu tàn bụi bặm, đúng kiểu là mình đi tham quan một cái khu nghĩa trang cổ đại luôn đó. Giờ Ca sẽ hòa chung đoàn khách để lần lượt qua cổng an ninh soát vé và đi vô bên trong. Ôi, gái Ai Cập đó hả? Gái Ai Cập. Hả? Học sinh cái gì vậy? Trời, không ngờ đi châu Phi mà lạnh vậy luôn. Ai biết đi châu Phi mà lạnh vậy trời. Đi sa mạc mà lạnh thấy ghê luôn. Trước khi tới Ai Cập thì mình luôn được nhắc là phải hết sức cảnh giác về các chiêu gạ gẫm vào tiền ở cái xứ này, nên mình vẫn luôn hết sức phải dè chừng. Với những người làm dịch vụ ở đây thì ai cũng đòi tiền bo. Dù bạn đã gửi tiền rồi nhưng mà người ta cũng sẽ đòi tiền thêm. Còn với mấy bạn học sinh này thì ok, rất là muốn chụp hình với du khách tới từ châu Á như nhóm của mình, nhưng mà không hiểu sao cảnh sát cũng không cho. Còn nói là khu này cấm quay phim chụp hình nữa. Không biết là mọi người tới đây rồi thì có bị như vậy không? Nè, đây là vé tham quan khu vực là 700 pound Egypt. Vé đi vô kim tự tháp là thêm 900 Egypt nữa, là tổng cộng 1.600. Hồi chưa thấy cái điểm du lịch quốc tế gọi là công trình vĩ đại kỳ quan cổ đại của nhân loại mà giờ đâu mà cửa đi vô rác rến bụi bặm, rồi chen chúc chen lấn, rồi chỗ này thú quắc luôn, lừa với ngựa gì đâu mà nó thải phân đầy trên đường chứ. Tới đâu Ấn Độ đã nhếch nhác rồi, ở đây còn thấy bày hày y chang luôn. Không biết quản lý kiểu gì để đi vô một cái công trình di sản của nhân loại như vậy nữa. Trong khi đây là một cái công trình mà để thu hút khách du lịch, là nguồn thu du lịch của cả quốc gia đó nha. Không cho luôn. Mà mọi người lưu ý là tới đây chụp hình là đừng có giống như mình nha, mua mấy bộ pharaoh đồ, Cleopatra đồ, mua sắm ở trên mạng á, đem qua đây chụp. Qua an ninh người ta đâu cho đem vô đâu. Okay, leave it here and come back. But this is very important for me. Not allowed. No, that's not allowed. Okay. This not allowed. Thôi, đây là đường vào bên trong kim tự tháp. Và đây là tượng nhân sư. Quá trời cát bụi rồi, mù mịt luôn, ai cay cả mắt. Nắng chói chang, rất là ngợp. Trời, hôm nay là một ngày rất là xui, gió, nắng, cát bụi, mà chưa thấy đâu di sản của nhân loại mà khói bụi, mịt mù luôn. Tại vì bọc ni lông rác rến rồi bay tùm lum hết trơn, bay lên tới nóc của kim tự tháp luôn. The Adidas. Yes, everything. Everything. Yeah, Everything in Vietnam, number one. If you're going to the desert there, you can see 9 pyramids, not 3. 9 pyramids. 9 cái kim tự tháp luôn. Well, now, where do you go? You don't go in the cubes? No, we go that way. I go So to you the... go here? Okay, just I take him here and I took you there, okay? Cho mình đi luôn hả? Rồi, đây mà giờ này mình có thể thuê xe nè, đi không cần phải đi xe ngựa nha, có xe hơi đi luôn. Would like carriage like this 9 pyramids. With the walking with it 3 hours, 4 hours walk.
too far. What you carry? We don't want animal. What I want to Mà để đi thì chịu khó đi bộ. Chứ để mấy con ngựa lạc đà mà nó kéo mình đi qua mấy cái đoạn cát này rất là nặng, tội nghiệp tụi nó. Ở đây thấy người ta ngược đãi động vật thấy cũng tội. Đi bộ chút xíu là tới à. Còn không thì mình kêu xe hơi á, chạy vô đây được luôn, mình chạy một vòng tới, tại vì đi bộ cũng hơi xa, tầm 3-4 cây số gì đó. Đây chính là cao nguyên Giza, là nơi có 3 kim tự tháp nổi tiếng của Ai Cập vào thời cổ đại. Mọi người thấy đây chính là ranh giới sa mạc Sahara, và phía kia đó chính là thành phố đô thị dọc theo dòng sông Nile nổi tiếng của Ai Cập. Rất là xúc động và rất là hạnh phúc, sung sướng khi mà cuối cùng mình cũng tới được kỳ quan cổ đại của thế giới còn sót lại trên thế giới. Quá trời vĩ đại à. Đứng đây mới thấy là những công trình của kim tự tháp có thể đứng đó 3-4 ngàn năm, thực sự là quá là hùng vĩ, ngoài sức tưởng tượng của con người hiện đại có thể suy nghĩ ra. Theo như anh hướng dẫn viên nói là xung quanh hồi trước ở đây không bị sa mạc hóa mà rất là xanh tươi, là có một cái khu nông nghiệp rất là phát triển, và đây là có một cái dòng sông Nile chảy qua, nhưng mà bây giờ nó đã khô cạn rồi nên nó bị vùi lấp. Thì kim tự tháp xây nên là để chứa thi hài dành cho pharaoh, để làm sao có thể bước qua thế giới bên kia, là cuộc sống sau cái chết đó, là nhà vua là pharaoh sẽ được xây ở vị trí cao nhất. Còn xung quanh đây là một cái nghĩa trang rộng lớn mà toàn là dân thường á, nhưng mấy cái hốc này nè, những người có vị trí cao thì được chôn trong những cái hốc, rồi những người mà có vị trí địa vị thấp thì là sẽ chôn ở dưới mặt đất. Nói chung là cũng sẽ là một cái khu nghĩa địa, nhưng mà cái hầm mộ của quan tài của vua là được ở vị trí cao nhất. Và 3 cái quan tài này, cái này là của vua, cái này là của con của ổng, bên đây là cháu, là 3 đời vua đó. Khufu, Skeop, right? And this one? Khafra. And? Menkaura là cái đằng kia là cái nhỏ nhất. Rồi chút nữa mình sẽ đi tham quan, là chui vào cái trong kim tự tháp này để đi vô bên trong hầm mộ, là nơi chứa quan tài của pharaoh. Còn đây chính là Sphinx, là tượng đá. tell them the Nile was close to in this area. The Nile. Yeah, I read something. Đây là cái bức tượng bằng đá nguyên khối lớn nhất trên thế giới, tới bây giờ vẫn còn tồn tại. Hồi đó thì khi mà phát hiện đó, là nó cát đó là lấp lên tới đầu luôn, rồi sau đó người ta mới đào xuống từ từ thì phần thân ở dưới mới bắt đầu hiện ra. Chứ hồi xưa là cát sa mạc rồi, ở đây rất là dày, người ta phải đào xuống mới thấy được. Rồi cái mũi đó là bị phá, là người ta nghi là do ông gì ở bên Pháp, Napoleon đó, đại đế bắn quả pháo vô phá cái mũi của. Rồi dưới cây cầm thì có thêm một cái chùm râu nữa, nhưng mà không biết sao bị rớt ra. Thì ông nói là một cái kim tự tháp như vậy thì tốn chừng 20 đến 25 năm để xây. Thật ra thì 20 tới 25 năm thì cũng không có lâu đâu. Giống như Sài Gòn mình mà xây metro gì đó cũng 20 năm mới xong cái metro. Cái tượng nhân sư này là do ông con của ông pharaoh này nè xây nên, giống như là hình tượng là để bảo vệ cái khu lăng mộ này vậy đó. Tại vì trong đây chứa rất là nhiều vàng bạc châu báu, rồi kho báu của pharaoh, nên giống như phải có thần để mà canh giữ. Sư tử ở dưới tức là thể hiện cho sự dũng mãnh của động vật. Còn cái đầu của pharaoh là thể hiện cho trí tuệ của con người, là sự kết hợp giữa thiên nhiên và con người với nhau để bảo vệ cái khu lăng mộ này. Xe ngựa kéo mà không nổi luôn. Lên cái dốc này mà cát bụi nữa. Mà 4-5 người leo lên chiếc xe ngựa, có một con kéo. Rồi, giờ đây chính là công trình thuộc một trong 7 kỳ quan thế giới cổ đại còn duy nhất còn sót lại trên thế giới. Ở trong thì mùa hè nhiệt độ lên tới 45 độ lận. Mà một quả táo để ở trong kim tự tháp thì 3 tháng vẫn chưa hư. Mà ta nói là đi vô đây là sống điện thoại đồ là hư mất sống hết. Mà cũng đơn giản thôi, mình vừa đem vô điện thoại vô nhà còn mất sống nữa, không chi đem vô một khối đá mà khổng lồ dày như vậy. Ông nói là nền văn minh Ai Cập đó là mới có khoảng 5.000 năm thôi, nhưng mà công trình này là đã 4.600 năm rồi. Công trình này là Khufu, là giữ vị trí là cái kim tự tháp lớn nhất, cao nhất của Ai Cập và trên thế giới luôn, và nó giữ vị trí là cái công trình mà cao nhất thế giới cho tới thế kỷ 18. Con người hiện đại mới có thể xây những tòa nhà cao tầng thì mới có thể phá kỷ lục của công trình kim tự tháp Khufu này. Ở trong đây thì cao là 146 m. Mà ngày xưa là được lớp bằng đá vôi bên ngoài nên nó phẳng rất là đẹp. Còn ở trên còn có một cái chớp bằng đồng á, nhưng mà giờ bị mất rồi, không biết lý do tại sao lại mất. Rồi ở trong thì có 3 cái phòng ở bên dưới mặt đất á, là để chứa châu báu vàng bạc.
để tuẫn tán theo pharaoh. Còn tầng ở giữa là dành cho lăng mộ của hoàng hậu. Còn ở trên nữa là lăng mộ của pharaoh. Ở trong đó có 3 phòng. Thì cái lối này là cái lối đi vô nè, lối đó là lối chính đó, nhưng mà bị lắp lại. Rồi cái lối dưới này là do mấy tên trộm cướp mộ phá để tìm đường đi vô cứu lăng mộ. Mà nếu mà mấy cái đứa lăng mộ đó mà nó không phá là bây giờ mình cũng không biết đường nào để đi vô tham quan lăng mộ luôn. Là cái đó lối đó là lối duy nhất. Còn lối trên là lối đó bị chặn lại bằng 3 cái cục đá mà mấy mình thấy đó. Để bảo vệ xác ướp và châu báu tùy tán khổng lồ theo vị pharaoh Khufu và hoàng hậu, những người thiết kế và xây dựng đại kim tự tháp Giza đã dùng một cỗ máy rộng rọc phi thường để mà có thể bảo vệ lăng khỏi những tên đào mỏ. Sau khi thi hài của vị pharaoh tôn quý đặt vào bên trong đế cung, thì 3 lớp đá được kéo dây xuống giấu kín căn phòng chứa xác ướp. Tiếp theo, dọc theo lối sẽ trượt xuống 3 tảng đá khổng lồ để mà có thể chặn lối vô 2 căn phòng. Tuy nhiên thì việc này cũng không ngăn nổi những tên trộm mộ đã lẻn vào bên trong kim tự tháp, nhưng mà cũng đã thể hiện được trình độ xây dựng bậc cao của người Ai Cập cổ đại. Là ta chọt từ trên xuống theo cái đường nghiêng từ lăng mộ của pharaoh chọt xuống để khóa lại. Mà sau này người ta mới dùng bom ta nổ ra, mà càng phá càng hư hại, nên không có tìm được lối đi vô. Vậy mà không biết sao mấy đứa trộm móc đá cho mà chui được cái lối đi vô nữa đó. Thì vô trong thì sẽ đi thẳng lên 3 cái phòng đó trong lăng mộ của kim tự tháp. Hồi nãy mọi người có thấy một cái lỗ hổng ở bên kia không? Cái đó cũng là trộm đột vô mà không có thấy được đi vô. Thông thường thì mình nghĩ là kim tự tháp chỉ có 4 mặt thôi, nhưng mà do là vệ tinh chụp xuống thì người ta thấy là kim tự tháp này có tới 8 mặt chứ không phải là 4 mặt như là đồn. Khối đá đây nặng từ 2 tới 10 tấn. Ở dưới này thì sẽ bự hơn, rồi từ từ cao lên thì những khối đá nó sẽ càng nhỏ lại để dễ di chuyển lên cao và đặt lên trên cao. Và tới bây giờ thì người ta vẫn chưa biết được là làm sao người ta có thể nâng những cục đá, khối đá nặng như vậy để mà đưa lên tuốt trên cao như vậy và sắp thành kim tự tháp. Có nhiều giả thuyết được đặt ra. Quá trời bụi à. Để xây công trình này thì nói chung là vẫn còn giả thuyết thôi, không có cái nào là chính xác 100% hết. Có người thì nói là xây từ trong ra ngoài, tức là xây lăng mộ của ông pharaoh trước, rồi sau đó mới đặt những tảng đá xung quanh sau. Tại vì người ta đo đạc thì thấy cái mộ của ông pharaoh nó lớn hơn nhiều so với cái đường đi mà mình đi vô trong, thì làm sao mà có thể đẩy cái lăng mộ của ổng vô trong được. Bởi vậy người ta nói là nó xây trước khi mà lăng mộ được hoàn thành. Rồi giả thuyết thứ hai đó là do nguồn sông Nin đó, người ta đào những cái kênh đó để đặt những tảng đá 2-3 tấn lên trên đó rồi mới đẩy nước vô rồi đưa lên trên cao. Giả thuyết thứ ba đó là dùng rồng rọc hả? Không phải. Giả thuyết thứ ba là dùng giả thuyết thứ ba là người ngoài hành tinh xây, hoặc là ngày xưa có những người khổng lồ á bưng những tảng đá này tới, hay là những vị thần giúp đỡ người Ai Cập cổ đại xây những cái tảng đá này. Bởi vì làm sao mà cái đây mấy ngàn năm mà người ta lại có thể xây những công trình vĩ đại như vậy. Không có giả thuyết nào mà có thể trả lời xác đáng được. Trời ơi, một khối đá khổng lồ như thế này nặng từ 2 tới 10 tấn mà được cắt gọt rất là khéo léo, vuông vức luôn. Thì làm sao người ta có thể nâng lên trên cao như vậy mà xếp thành một cái kim tự tháp khổng lồ, một công trình vĩ đại như vậy. Rất là xúc động và rất là hạnh phúc, sung sướng khi mà cuối cùng mình cũng tới được kỳ quan cổ đại của thế giới còn sót lại trên thế giới. Có thể thấy thì nền văn minh Ai Cập là một cái lịch sử cực kỳ huy hoàng mà ai trên thế giới cũng rất là tò mò muốn tìm hiểu. Dù không phải là người Ai Cập nhưng mà vẫn muốn biết về lịch sử rất là hoành tráng và huy hoàng một thời của các pharaoh. Còn thực ra thì lịch sử mới của Ai Cập thì mình cũng không quan tâm lắm. Từ những cái triều đại sau này, từ thời của Cleopatra là vị pharaoh cuối cùng nữ hoàng, thì sau đó Ả Rập vào chiếm đóng thì cũng không mấy gì là huy hoàng hết. Đây. Trời, một khối đá bự tới đó mà mình không thể nào bước lên nha, mà người ta phải đục thêm những cái bậc thang nhỏ như nè để khách du lịch mới có thể lên được. Khối đá hả, cao nửa người mình luôn á, hơn phân nửa người mình luôn. Khufu là ai mà đã cho xây dựng đại kim tự tháp đồ sộ tới như vậy? Thật ra thì không có nhiều sử liệu về vị pharaoh nổi tiếng này. Ông là vị vua thứ hai của vương triều thứ tư, có thể là trị vì trong khoảng hơn 20 năm. Dù lăng của ông là kim tự tháp lớn nhất, nhưng mà tượng của vị pharaoh này cũng là nhỏ nhất được tìm thấy. Tượng bằng ngà voi này thì được trưng trong bảo tàng thành phố Cairo. Vậy vì sao mà chỉ có Khufu là được táng trong đại kim tự tháp như thế này? Có thể là vì ông muốn phô trương quyền lực, thể hiện sự thịnh vượng của vương triều của mình. Hơn nữa thì vào lúc này thì kỹ thuật xây dựng đã hết sức tiên tiến, nhờ kinh nghiệm đã xây nhiều kim tự tháp trước đó. Mình cảm thấy thiệt là quý khi mà một lần được đứng ngắm kim tự tháp thế này. Hơn hết là được chui vào bên trong lăng mộ, đi vào trung tâm nơi chứa quan tài của nhà vua. Ôi, cuối cùng thì mình đã được đi vào bên trong lăng mộ.
Đây là lối đi vào kim tự tháp. Ôi đá vậy mà làm sao mà nó có thể khoét được cái đường này mà vô trong hay vậy trời. Thời gian nó đục luôn nè. Đục nữa, trời ơi. Đục như thế ghê vậy. Đây. Nhưng mà làm sao mà nó đục đúng cái hướng mà đi vô trọng tâm, đúng không? Lỡ đục ngược thì sao? Làm sao vô đây mà để canh được cái vị trí mà. Đây đây. Rồi quay. Quay chưa? Trời ơi, trong này không gian rất là chật hẹp, có một cái hành lang như thế này để người ta đi lên trên. Ngày xưa thì không có bậc thang này nha, mà bậc thang này làm để cho du khách dễ leo trèo thôi. Chứ ngày xưa là một cái đường dốc. Trong này quá trời chật hẹp, có người thiếu oxy thở quá trời hổn hển. Bây giờ phải lên dốc, hình như là tới 45 độ lên tốt trên kia kìa. Quá trời cao rồi. Trong này nhiệt độ cũng nóng gần chết chứ có lạnh đâu trời. Nóng quá, nhiệt độ tỏ ra hay là do người đông quá. Đi phải còm xuống như nè. Vô đây thì mình rất là tò mò muốn biết cái cảm giác của những tên trộm mộ trước kia thế nào khi mà lần đầu tiên bước vô đại kim tự tháp, sau khi đã đập và đào vô một cái lớp đá dày như vậy, rồi đi men theo lối vô nhỏ hẹp này để mà bò lên trên cao, tiến gần hơn với khu vực quan tài của Pharaoh. Và cũng không biết là ngày xưa còn có những cạm bẫy chết người nào khác hay không. Ai cũng thở hổn hển. Sau khi men theo một cái đoạn dốc khá là chật hẹp, khó thở, thì mình đã đi tới nơi giao nhau của hai lối tại đại sảnh. Lối đi ngang là đi vô căn phòng được cho là nơi chôn cất hoàng hậu, và phía dốc đi lên sẽ là tiến tới căn phòng của Pharaoh. Ngoài ra thì các nhà nghiên cứu cũng đã phát hiện một khoảng trống bí ẩn nằm phía trên của đại sảnh mà người ta nghi đó chính xác là nơi chứa xác ướp của Pharaoh, chứ không phải là căn phòng hiện tại. Đây là một cái đoạn dốc rất là thấp, phải khom xuống thì mình sẽ tới một cái đoạn này là cái hướng thẳng lên lăng mộ của nhà Pharaoh Khufu. Thì thấy là cái trần rất là cao, tầm 10 mét, và giống như có bậc gì nè, bậc thềm. Ôi, quá trời là bí hiểm rồi. Có gì đó rất là bí hiểm, huyền bí ở trong này luôn á. Là làm sao ngày xưa người ta xếp đá mà vẫn có thể chừa được có lối đi hoàn hảo như vậy. Một cái hành lang mà để tiến lên bên trên lăng mộ, hầm mộ và quan tài của Pharaoh Khufu. Đây mình đang ở trong chính giữa của kim tự tháp nha, xung quanh mình toàn là những khối đá khổng lồ được xếp tầng lên để tạo thành kim tự tháp. Wow. Bên trong đại kim tự tháp có 3 phòng. Phòng dưới cùng trong lòng đất vẫn chưa hoàn thiện và mục đích sử dụng vẫn còn là một bí ẩn. Bên trên là phòng nữ hoàng và có một cái hành lang nối dài 38 m, cao 1 m. Tuy nhiên thì đây có phải là phòng chôn cất nữ hoàng hay không vẫn là một bí ẩn vì nó hoàn toàn trống không. Bên trên là một đại sảnh hành lang khổng lồ dài 47 m, cao tới 9 m và rộng 1 m, dốc khoảng tới 30 độ dắt tới căn phòng của Pharaoh. Phòng này thì xây bằng đá granite đỏ, khối lượng mỗi khối lên tới 50 tấn. Bên trên còn có 5 khoang giảm tải nhằm phân tán trọng lượng, bảo vệ căn phòng khỏi bị sập. Bao quanh là bởi 2,3 triệu khối đá khổng lồ và tổng trọng lượng ước chừng lên tới 6 triệu tấn đá. Giờ đây cảm giác rất là ngột, quá đông người rồi. Đến tới đoạn này thì cuối hành lang sẽ là lăng mộ của Pharaoh Khufu. Đây, đi vô trong thì mình sẽ vào lăng mộ của Pharaoh nha. Hiện nay thì chỉ có mở lăng mộ của Pharaoh thôi. Còn lăng mộ của nữ hoàng cũng như là tầng hầm bí mật ở dưới lòng đất thì khóa lại, không cho du khách tham quan. Ủa sao tới đoạn này lại có một cái trần cao vậy ta? Sau khi chui qua một đường hầm hẹp ở cuối dãy đại hành lang, mình trón váng trước căn phòng được cho là nơi đặt quan tài của vị Pharaoh Khufu.
Nhưng mà từ lúc phát hiện thì căn phòng này đã hoàn toàn trống không. Xác ướp của nhà vua và các đồ tùy tán đã biến mất. Chưa có ai tìm thấy được các xác ướp của các vị pharaoh trên cao nguyên Giza. Nếu mà không được đánh đèn thì chắc chắn căn phòng này hoàn toàn tối lạnh gáy, đáng sợ. Hơi nước trong này cũng rất là dày, làm cho cái máy quay của mình bị một lớp xương dày đóng bị mờ luôn. Và những ai đeo kiếng cũng sẽ có cảm giác như vậy. Mà ở đây thì đỡ nghẹt thở hơn là lúc ở cửa đi vô. Những khối đá ở trong này nặng tới 50 tấn và xây khít nhau tới nỗi một tờ giấy cũng không thể lọt qua được. Những tảng đá được khai thác ở Aswan, nơi cách Cairo đến tận hơn 900 cây. Một cảm giác hết sức mê mệt, tò mò và kỳ bí. Phòng của nhà vua cao 10m, rộng 5m và cao cũng 5m. Được bước vào bên trong căn phòng của pharaoh thật sự đã là một cái cảm giác không bao giờ quên. Quá trời ngợp. Quá tired. Ai mà yếu bóng vía vô đây chắc đuối lắm luôn. Quá trời mệt. Một cái nơi quá trời căng thẳng, thiếu oxy. Hỏi mọi người đi. Lên, Rồi sao? Ở đây trái cho quay không? hỏi chị coi. Sao? Hỏi chị Thanh. Trời ơi, mặt mày bụi không. Không, thêm lớp chống Không, Kim Tiến. cái đầu tiên là nó ngọt quá. Trời, khó thở gì đâu. Thở gì đâu đi đá mà nó sắp như vậy mà Mà sao đều rang nó luôn. đều với nhau mà nó hay như vậy không hiểu không. Mình nói hay thằng mà mấy thằng ăn chọp còn hay hơn nữa nha. Nó canh đúng cái vị trí, đúng cái tọa độ để nó đục vô luôn, hay thiệt luôn á. Ăn trộm nó đục sẵn cho chị luôn rồi đó mà chị đi không nổi nữa, chị phải nể đó. Nhưng mà đó bưng châu báu ra ghê luôn. Có thể nó chịu khó tại nó có động lực. Mình không có động lực á, người ta làm sẵn đường mà mình đi không nổi. Rồi chồng chị có thấy chón váng mặt mày không? Thấy thiếu oxy. Nãy thấy bà kia thở quá trời luôn. Mồ hôi chảy ròng ròng. Hồi đó chỉ đạo xây đền, giờ thấy sao rồi? Quay lại thấy đền tàn phai quá hả? Xuyên không trở về, cảm thấy tàn phai, bụi bặm. Nằm trống còn rực rỡ ha. Rồi sao quay lại điêu tàn dữ? Nhưng mà khi vô khu lăng mộ á, trong hầm mộ đó, là mình nhớ cái bữa mà ở trên cái gì Cam Bin ở Trung Quốc đó, chỗ 5.600m Tây Tạng đó. Anh lên anh thở không được, nãy cảm giác nó vô y chang luôn, thở không được luôn. Ghê nha. Nhưng mất oxy vậy đó. Trong nó ngợp thiệt. Ngợp quá ngợp luôn. Hoành tráng hơn nghĩ, trước giờ chỉ thấy trên tivi thôi, nhưng mà lần này thấy thật sự phải khâm phục người xưa mà sao xây dựng được cái công trình như thế này. Rồi ấn tượng đầu tiên của anh Ai Cập là gì? Bụi, dơ và bụi. Con người sao? Con người thì dối trá lừa lọc quá, nó gạt mình đủ kiểu hết, bào tiền đủ kiểu. Mà cái hay là gạt nguyên đám. Đỉnh cao của Ai Cập là gạt nguyên đám mà không biết, không ai hay hết. Gạt dịu dàng lắm chịu, êm đềm và hạnh phúc. Mà anh vô ở đây bằng visa dán không? Không, anh vô là bằng visa của Úc, rồi mua cái sticker dán vô $25. Mà visa Úc đó lỡ mày làm giả sao trời, cái đó tờ giấy không anh in ra đem. Đúng rồi, anh nghĩ làm giả được á. Làm giả đâu, làm giả được đâu. Không cách nào nó tra, nó không thèm tra anh luôn. Nó chỉ coi cái tờ visa Úc của anh xong rồi cái nó dán vô rồi nó đóng mộc cho anh luôn. Bởi vì nói nhiều người làm giả visa. Nếu theo anh ha, nếu mà làm bằng visa Úc hoặc New Zealand đó, visa điện tử in ra đó là đây nó không kiểm tra gì luôn. Mà áp dụng được những visa nào, nước nào hả? Mỹ, Schengen, Úc, New Zealand, Canada. Anh không? Anh luôn. Vậy là mấy cái visa điện tử mình làm gì thì làm giả được. Đúng rồi. Anh như anh là nó không có kiểm gì luôn đó. Nó chỉ nhìn đưa cái miếng giấy A4, mình thật sự A4 đó mình muốn photoshop cái gì nữa. Visa tem nhiều nó không có hệ thống để check luôn, đâu kiểm tra được đâu. Bởi vậy. Giờ đưa ra visa Mỹ rồi nó gõ số lên rồi. Bởi vậy. Đại kim tự tháp Khufu là tới 2,6 triệu khối đá nha. Mà câu hỏi đặt ra đó là làm người ta lấy ở đâu ra đá nhiều như vậy để mà sắp đá, trong khi ở giữa hoang mạc mọi người thấy xung quanh đâu có đá núi gì đâu. Vậy thì đá lấy từ đâu? Một khối đá như vậy nặng khoảng 2 tới 10 tấn mà người ta ghi là lấy từ Aswan cách đây tới khoảng 800 cây số và được vận chuyển theo đường của sông Nin, là người ta đỡ lên những chiếc bè hoặc là cột vào những cái phao bằng cối để mà đẩy dọc theo sông Nin và vận chuyển lên đây. Còn gỗ thì nó lấy từ đâu để làm nên những cái thanh chắn và những cái đòn bẩy, đó là gỗ được lấy từ Liban, ở trên thượng nguồn cách đó gần với nước Israel. Hiện tại nói chung là những vật liệu được lấy từ rất là xa, không như các nước châu Á hay là Đông Nam Á thì người ta sử dụng động vật như là voi hay là ngựa để mà kéo, dùng sức của động vật để mà kéo những tảng đá lớn để xây những cái đền như là Angkor. Thì ở đây người ta chỉ sử dụng
sức người lao động là chủ yếu thôi. Và ước tính là có khoảng 25.000 nhân công để mà xây dựng trong vòng 27 năm để hoàn thành đại kim tự tháp Giza Khufu. Rất là kỳ công. Và làm cách nào mà nhân công ngày xưa có thể vận chuyển những khối đá nặng như vậy vẫn là một bí ẩn chưa có lời giải đáp. Và ước tính là có khoảng 25.000 nhân công để xây dựng những công trình như thế này, và mỗi ngày họ phải khai thác đến 350 khối đá, mỗi ngày làm việc trong vòng 10 tiếng, và có khoảng 3.000 nhân công khai thác đá và vận chuyển lên đây thì mới có thể xây dựng công trình này trong vòng 27 năm như vậy. Nó bữa mình chui vô kim tự tháp mình thắc mắc là tại sao ngày xưa lại phải làm mấy cái lỗ thông khí chi ta? Nếu mà đã chôn đống quan tài lại rồi thì đâu có người để vô đó cúng kiến cho cái vị pharaoh đâu mà phải làm mấy cái lỗ thở làm gì. Mà cái pharaoh thì cũng đã mất rồi thì nằm trong đó cũng đâu cần thở đâu mà làm lỗ thông khí ra. Ở trong đó thì mình chỉ đi tham quan được đới cung thôi nha, còn hậu cung thì mình không có đi tham quan được, cũng như là một cái tầng hầm bí mật ở dưới nơi chứa kho báu, ở dưới lòng đất thì cũng không được đi tham quan luôn. Rồi đây là kim tự tháp ở giữa là pharaoh con của pharaoh Khufu. Kim tự tháp này cao 135 m. Nhìn từ xa tới thì người ta thấy rằng kim tự tháp này thực ra là cao hơn hai kim tự tháp còn lại. Nhưng mà thật ra không phải, bởi vì kim tự tháp này được xây trên một cái ngọn đồi cao khoảng 150 m, bởi vì mà trông nó cao hơn. Và đặc biệt là kim tự tháp giữa này vẫn còn giữ được một cái lớp đá vôi ở trên phần đỉnh, trong khi phần dưới thì đã bị phong hóa và bị bào mòn rồi. Bởi vì ngày xưa người ta có thể tưởng tượng là cái lớp này đẹp như thế nào. Bụi quá, gió quá, trời ơi. Thật ra thì quần thể kim tự tháp Giza không phải chỉ có 3 cái, mà 3 cái lớn nhất thôi. Ngoài ra còn có 6 cái nhỏ xung quanh nữa, tức là có tổng cộng là 9 cái kim tự tháp ở trên cao nguyên Giza này. Rồi đây là kim tự tháp nhỏ nhất ở trong quần thể trên cao nguyên Giza. Kim tự tháp này thì chỉ có một phòng duy nhất thôi, và đây là lối đi vào. Trên đó còn bị sụp xuống nữa. Và sự khác biệt của kim tự tháp này đó là không bị được ốp bằng đá vôi mà được ốp bằng đá sa thạch ở bên ngoài như thế này. Đây là do những tên trộm mộ do cố gắng đào vào bên trong nên bị sụp xuống một phần rất là lớn. Kim tự tháp này tuy là gọi nhỏ nhất nhưng mà cũng thấy là rất là khổng lồ, nhìn từ trên xuống nè. Quá trời khủng, khối đá nào cũng bành bự chà bá luôn. Quá trời bự rồi. Như đây chúng ta thấy quần thể của 3 kim tự tháp lớn nhất. Một là của Khufu, là người đầu tiên mà cho xây kim tự tháp lớn nhất và khủng nhất, bự nhất trên thế giới, cao nhất thế giới. Và là mộ thứ hai đó là con trai của Khufu, là pharaoh kế nhiệm. Và bên kia đó là hoàng tử và công chúa. Nói chung là cả đại gia đình hoàng tộc pharaoh đều được chôn cất ở gần nhau. Ngoài ra thì người ta còn di chỉ khảo cổ còn tìm thấy rất là nhiều những ngôi mộ khác xung quanh đây. Và thành lũy ngày xưa cũng rất là lớn nha, cũng có cổng vào. Trước khi vào những cái đền tháp kim tự tháp này thì còn có những cái bục ở phía trước và có những cây cột rất là lớn nữa, chứ không phải chỉ có những cái kim tự tháp không đâu. Bởi vậy mà những cái huyền bí như vậy khiến cho người đời ngày nay, cả thế giới rất là tò mò về lịch sử của những vị pharaoh và Ai Cập cổ đại ngày xưa. Ai Cập cổ đại còn rất là phát triển về thiên văn học nữa, khi mà 3 cái kim tự tháp này lại chính xác với 3 ngôi sao trên bầu trời và rất là thẳng hàng thẳng lối, và đây chính là trục chính giữa chính xác của trái đất địa cầu chúng ta luôn. Và đo đạc như thế nào mà có thể 3 kim tự tháp lại nằm trên một cái đường thẳng như vậy? 3 kim tự tháp đều hướng về phía chính bắc theo một trục vô cùng hoàn hảo. Hy Lạp cổ đại là một cái sức hút vô cùng lớn khiến du khách tới đây tò mò và tìm hiểu về cuộc sống của người Hy Lạp cổ đại ngày xưa, và những công trình hoàn hảo mà đến tận 4.600 năm sau vẫn còn đứng vững. Thật ra đó là lý giải thôi, còn về việc công dụng khác của các kim tự tháp thì vẫn chưa ai biết. Mà người ta bây giờ chỉ là phỏng đoán đây là những lăng mộ thôi, hay là đây là những cây cột để giao tiếp với người ngoài hành tinh. Tới đây thì mình không có cần hành hạ động vật để mà có thể đi chụp hình. Bởi vì ngày xưa người ta tốn biết bao nhiêu công sức để đẩy đá lên để mà xây các công trình đền đài to lớn như vậy, mà đâu có than giảng gì đâu. Có người nói rằng những cái nhân công mà để xây dựng công trình này là các nô lệ, nhưng mà thật ra theo nghiên cứu thì các nhà khoa học đã cho chứng minh rằng họ được chiêu đãi, ăn uống và có nơi ngủ nghỉ để mà có thể đầy đủ sức khỏe để mà đẩy đá và xây dựng công trình. Tức là họ là những người lao động có tay nghề cao
vào thời Ai Cập cổ đại chứ không phải là nô lệ như mà mọi người thường đồn. Nô lệ thì có thể là vào thời của Pharaoh Ramesses II là người đã sử dụng nô lệ, đó là người Do Thái để mà xây cất rất là nhiều đền đài của ông. Một câu hỏi đặt ra đó là tại sao người xưa lại có thể kỳ công vất vả để mà xây những công trình đền đài to lớn khổng lồ như thế này? Bởi vì họ xem các pharaoh giống như là những vị thần, là người thay mặt cho các vị thần để cai trị trên thế gian, giống như là bậc thiên tử trong văn hóa của Trung Hoa. Có thể thấy thì nền văn minh Ai Cập là một cái nền văn minh cực kỳ tiên tiến. Họ không những tạo ra các công trình để lại cho thế hệ sau tới mấy ngàn năm, và cách mà họ ốp xác và những cái khảo cổ khắc ở trên đá đều để lại cho thế hệ sau rất là lâu. Bởi vậy có thể thấy là cách mà họ truyền đạt và giữ gìn và có một cái thông điệp gì đó gửi đến cho thế hệ sau này, nhưng mà chúng ta vẫn chưa thể nào giải mã và khai mở hết những bí mật đó. Và tham quan cũng rất là ngắn. Ngoài ra thì đi bộ lên trên đây chút xíu thì chúng ta sẽ đến với một cái đài quan sát mà có thể chụp toàn thể quang cảnh panorama của 3 kim tự tháp luôn. Đây, khi mà tới kim tự tháp thì mọi người để chụp hình đẹp nhất, thấy hết tất cả 9 kim tự tháp theo luôn, thì mọi người đi tới panorama nha. Ngoài sau kìa, lạc đà xe ngựa quá trời đông luôn trên cái ngọn đồi đó. Mình chụp được thấy hết toàn cảnh rất là đẹp. Rồi sau đó mình đi tắt ra đường này. Đó, mình tắt dọc cái đường này, dọc theo những cái kim tự tháp nè, mọi người thấy không? Là mình ra ngoài luôn. Ở đây chỉ có một lối đi vô chính duy nhất là chỗ tượng nhân sư thôi nha bà con. Đây có những cái kim tự tháp nhỏ nhỏ nữa nè. Ô, sao nhiều chó vậy? Những chú chó dễ thương. Ôi, sống ở trong những chó sống trong sa mạc nè, chui vô kim tự tháp ở luôn, quá nhiều rồi. Ôi, hôm bữa người ta quay ghi hình được mấy cái đàn chó này leo lên tới đỉnh kim tự tháp luôn nha. Bởi vì người thường bị cấm leo lên kim tự tháp, chỉ có chó mới leo lên được thôi. Vậy mà trên YouTube mình thấy có mấy người ghi tiêu đề là người đầu tiên leo lên đỉnh kim tự tháp, đồ mới ghê chứ. Leo lên xong bị trục xuất ra khỏi Ai Cập luôn nè. Chó nào cũng có được gắn lên cái lỗ tai á, giống như mấy cái mã để quản lý. Chó hoang đây được quản lý hết trơn đó nha. Ngày xưa thì người ta cắt công xây dựng những công trình này ha, lao động khổ sai để mà tôn vinh những vị thần, các vị pharaoh cai trị vương quốc của mình. Còn bây giờ ai mà chịu lao động khổ sai mà đi xây dựng mấy công trình này nữa. Giờ lao động khổ sai chỉ có thể thấy là vô phòng gym rồi bưng tạ rồi thôi. Ngày xưa không biết ta dùng sức gì để mà kéo mấy cái tảng đá bự gì ta, mà không biết một cục đá mà 2-3 tấn vậy mà bao nhiêu trăm người để mà kéo một cục đá vậy nữa. Ngày xưa đâu có ngựa, đâu có voi đâu, không lẽ cho Hà Mã kéo. Nhưng mà có giả thuyết là ngày xưa dùng Ai Cập cũng có voi nữa, nhưng mà mình không có tin điều đó. Tại vì nếu mà đã có voi thì đã tìm ra mấy cái xác ốp của mấy con voi ở trong những cái hầm mộ rồi. Đợt này đâu có thấy đâu, không lẽ cho Hà Mã kéo. Thật ra thì mấy cục đá kim tự tháp người ta cắt cũng không có hoàn hảo đâu nha. Chỉ có ở trong lõi chính là nơi chứa cái lăng mộ của các pharaoh thì mới được cắt đẽo rất là hoàn chỉnh. Còn bên ngoài thì không có ngay thẳng lắm, mà chỉ cần người ta đặt lên rồi sau đó cho một cái lớp vữa trắng ở bên ngoài là nó bằng phẳng, hoàn hảo tuyệt đối luôn. Thử tưởng tượng ngày xưa ha, mà trời ơi, ba cái kim tự tháp này trắng toát luôn, rồi trên đỉnh có một cái cục đá mạ vàng nữa, tuyệt vời luôn. Ngày xưa thì trên đỉnh là 3 cái chớp được làm từ đá granite có mạ vàng nha, bởi vì mà sáng rực cả một cái vùng trời, cả cái sông Nin này ở đâu cũng thấy. 3 kim tự tháp đứng đây đã gần hơn 4.000 năm, 3-4.000 năm, quá vĩ đại, phi thường. Đừng có leo lên kim tự tháp nha. Ở đây có bảng cấm leo lên kim tự tháp nè. Đây, cấm leo, không được leo lên kim tự tháp nha bà con. Quá lời cần mới thấy kim tự tháp nó cao nè bà ơi, cha mẹ ơi nó cao. Cái này kim tự tháp thì xây bằng đá voi, còn mấy cục này là đá granite, đá hoa cương này rất là cứng. Đá này thì để xây những cái đền ở bên ngoài. Ngoài 3 kim tự tháp thì còn có đền đài đồ, rồi có hành lang, có những ngôi đền nhỏ để khách hành hương hoặc là những người tôn sùng các pharaoh và các vị thần họ làm các nghi thức. Bởi vậy ngày xưa
Các công trình này là để ngày xưa thì các kim tự tháp, khu này là để thờ phụng về tín ngưỡng tôn giáo ha. Còn bây giờ là một cái phế tích mà để cho du khách tới đây để chụp hình thôi. Mà mọi người lưu ý là tới đây chụp hình là đừng có giống như mình nha, mua mấy bộ pharaoh đồ, Cleopatra đồ, mua sắm ở trên mạng á, đem qua đây chụp. Qua an ninh người ta đâu cho đem vô đâu. Mua sắm cho dữ, cuối cùng qua đây không có mặc được gì hết trơn. Mà trong khi mặc về thì được nè. Mặc đồ của Ả Rập thì ok, chứ mặc đồ kiểu pharaoh, hoàng tử, công chúa, nữ vương đồ ngày xưa thì bị cấm. Hình có họa tiết của pharaoh á, không cho đem vô. Trong khi qua Trung Quốc mặc đồ cổ trang thời nào cũng được chứ. Đá nó sẽ từ từ, kích cỡ của đá nó không có bằng nhau nha, có cục đá bự, có cục đá nhỏ, giống như người ta chìm vô cho đủ hình hài của kim tự tháp thôi, rồi người ta tráng giữa bên ngoài. Mà người ta nói ngày xưa, người cổ xưa, cổ nhân đó, người ta giỏi giang hơn mình giờ. Ta tính toán cũng hay, nhớ đường cũng giỏi, là tại vì ngày xưa không có phụ thuộc vô công nghệ. Còn bây giờ mình phụ thuộc vô công nghệ nhiều quá, những cái thùy giác của mình từ từ biến mất đi. Ngày xưa người ta giao tiếp tâm linh đồ rất là hay. Còn bây giờ do là có máy móc đồ hơi, giống như cái việc tính toán cũng vậy. Hồi xưa người ta tính nhẩm cũng hay, nhớ đường cũng giỏi. Bây giờ có bản đồ cái bấm lên cái bây giờ mình đâu có thèm nhớ đường cách đi làm sao nữa. Giờ hướng cũng không biết phân biệt luôn. Tính toán cũng vậy. Ngày xưa không có máy tính thì người ta phải tự tính nhẩm trong đầu, nên ta tính giỏi, còn giờ bấm cái ra số rồi. Nhiều cái là vậy đó, bởi vì ngày xưa ta phát triển những cái bản năng bản tính trong con người nó tốt hơn người hiện đại của mình. Bởi vậy mà ta tạo được những cái kỳ tích dữ dội luôn. Vì coi mấy công trình phục dựng lại 3D thì mình sẽ thấy là ngày xưa cái khu này nè là đền đài đồ, chứ không phải là hoang phế gì đâu, đổ bể chứ. Đây là con đường nè, đang đi trên con đường ngày xưa mà dẫn thẳng vô kim tự tháp ở giữa, kim tự tháp Khafra. Chỗ cái sàn đế này cũng được lót bằng những tảng đá đó là bự, đá voi đó, dắt thẳng vô, đi vô bên trong luôn. 3 kim tự tháp đều có 3 cái đường giống gì để dắt vào bên trong, nơi mà tín đồ bá tánh sẽ tới tôn vinh các vị pharaoh. Giống như là dù các pharaoh đã mất, đã về với thế giới bên kia, nhưng mà trong tâm trí của người Ai Cập cổ đại thì họ vẫn mãi mãi trường tồn là trở thành các vị thần, các vị thánh. Nếu giờ mà tôn giáo Ai Cập cổ đại vẫn còn thì sẽ ra làm sao trời? Không biết có phải là tôn giáo có tín đồ đông nhất trên thế giới không? Đó chính là tượng nhân sư Sphinx, là một cái công trình bằng đá nguyên khối lớn nhất trên thế giới. Và nó được xây dựng vào lúc nào và ai đã cho xây dựng thì vẫn còn là một cái bí ẩn chưa có lời giải đáp. Có người nói thì do Khufu cho xây dựng nên, có người có giả thuyết thì cho rằng đó chính là con trai của Khufu là người kế nhiệm pharaoh tiếp theo để cho xây dựng. Và tượng nhân sư này là hiện thân giống như là thần mặt trời, bởi vậy mà hướng về phía đông, hướng đây là phía đông. Lúc nào phía đông, viễn đông cũng là nơi mà mọi người đều muốn hướng tới, đó chính là nền văn minh, là phía đông là Đông Lào. Hay là đi sửa mũi cho tượng nhân sư đi. Với công nghệ giờ sửa mũi dễ mà cao lên chót vót luôn. Đây là mấy cửa hàng lưu niệm ở bên cạnh dãy Giza nè. Rồi, Ni hào, ai cũng Ni hào. Ai cũng $1. Bắt đồ lưu niệm nhiều ghê nè. Mình nhớ mua tượng nhân sư rồi kim tự tháp rồi mấy các vị thần về nha, làm kỷ niệm. Tới Ai Cập rồi cũng phải mang cái gì đó về nha. Ôi, ta sẽ ốp nè, sẽ ốp mở ra, sẽ ốp nhỏ, sẽ ốp con nhỏ. Trời ơi, mấy cái sẽ ốp trọng luôn. Mở tiếp thôi. Trời ơi đâu. Con nữa nè. Đúng rồi, ngày xưa là chôn vậy đó, chôn mấy lớp vậy đó. Trời ơi. Xe ốp bị lật ngược rồi. Xe ốp này chút ép. Xe ốp thì nhỏ xíu à. Mà mấy cái tầng lớp luôn. Mấy lớp, đủ 5 lớp không? 5 lớp. 5 lớp lận. Đủ không hả? Dạ đủ rồi đó. Giống búp bê Nga ha. Lớp chồng, lớp này chồng lớp kia. Đẹp đó chứ. Quá đẹp rồi, mà nặng dữ à. Mua này xứng đáng luôn trời. Về làm kỷ niệm. Trời ơi, 20 đô hả? 20 đô cũng đáng nữa, 20 đô mà trả xuống. Cô chú anh chị á, mà còn thẻ sinh viên á, còn trong độ tuổi teen á, qua đây mình mua vé được giảm tới 50% nha. Nhiều người thắc mắc là nên ở đâu? Là nên ở sát với kim tự tháp hay là ở trong trung tâm? Theo mình thì thấy là nên ở trong trung tâm, bởi vì di chuyển ra đây cũng khá là gần, không quá xa.
dọc theo dòng sông Nin và những cái nơi trung tâm như là chợ hay là bazaar của Ai Cập cổ gọi là Al Cairo. Ngoài ra còn có một thành phố mới nữa do Trung Quốc đang xây dựng, một cái tòa tháp gọi là cao nhất của châu Phi luôn. Đây chính là di sản mà cha ông của người Ai Cập cổ đại đã để lại. Đó chính là những kim tự tháp và các đền đài. Thật ra nếu mà nói thiệt là không có những cái đền đài hay là kim tự tháp chắc là không ai tới Ai Cập luôn á, để là đi du lịch luôn á. Đất nước gì đâu mà làm du lịch dở tệ luôn, trời ơi là trời. Lại hồn cái đất nước này luôn á. Trời ơi, chưa từng thấy cái show nào mà nó ác đạn như cái show này, giống như bị lừa vậy đó. Cái tội của mình là không có chịu khó coi review trước khi đi coi cái show này. Tốn 500.000 tiền Việt để vô một cái show gì đâu mà nó dở bà cố nội luôn, trời ơi là trời. Đèn thì phần lên phần xuống, xong cái bật âm thanh thu âm sẵn cái cỡ gì đó hoài. Coi buồn ngủ gần chết luôn trong không khí lạnh như thế này. Nói thiệt cái thà tốn 150.000 để mà đi vô rạp phim để coi cuộc chiến của những người vị thần á, tái hiện lại hình ảnh của Ai Cập còn đẹp hơn là coi cái show này nữa. Âm thanh á thì kìa, thu âm giống như là cái thời radio mà thập niên 90 á. Quá trời dở, một số người còn bỏ cái ghế đi về luôn. Thôi mà đi về, không có gì để coi chứ, có gì đâu coi trời. Mọi người nhớ nha, tới đây đừng đi coi mấy cái show này nha. Mắc gần chết luôn, không có xứng đáng đồng tiền. Quá trời tệ rồi. Giống như mấy cái show mà của nông thôn, mấy show của làng quê vậy đó. Giống như bị lừa vậy đó, quá trời mắc rồi. Cái dục làm tiền đi. Hả? Dục làm tiền, hôm nay cứ xin tiền hoài. Đã vậy hả? Đã vậy vô sót vé hả? Dắt mình lên, mình mua ghế VIP rồi dắt mình lên ghế hàng đầu, xong còn đòi tiền nữa chứ. Đưa 2 đô cũng không chịu nữa, đòi 10 đô mới chịu. Quá trời làm tiền. Đi tới đâu cũng đòi tiền thấy ghét hiểu. Một cái show này quá trời tệ, không có nên coi mọi người ơi. Chỉ được cái là nhìn kim tự tháp ban đêm vậy thôi chứ thực ra không có gì ấn tượng, không có gì đặc biệt chứ. Không nên tốn 500.000 để vô đây coi nha, làm ơn đi. Kìa nó bỏ về hết rồi kìa, có ai đâu ở đây mà coi. Ngồi ở đây chịu chặn nghe cái không biết cởi gì nữa. Thiệt á, nhiều khi ở nhà mở YouTube lên để coi lịch sử của Ai Cập còn hay hơn là tới đây mở rồi nghe ta đọc kiểu này nữa. Không có đầu tư vô một cái show vậy chứ, mà cũng gọi là show live âm thanh và ánh sáng nữa. Từ cái lúc nhập cảnh vô là đã thấy không không có ấn tượng đầu tiên với đất nước này rồi, nhân viên gì đó hả, mà không có thèm nhìn tới cái visa luôn. Hỏi visa ở đâu, đưa cái đóng cái bộp xong trả lại, đập lên bàn cái rầm đã trả cho mình. Rồi xong trong đoạn mình có người bị gãy hành lý hỏi để bồi thường, hỏi thăm coi làm cái nào để tìm được dịch vụ, nó cũng không hướng dẫn gì luôn. Nói là gì người Việt Nam không có hỗ trợ. Người Việt Nam người Thái Lan. Quá trời chán nản cái show này. Thôi đi về. Ấn tượng trong đời không dám chi cái gì dịch vụ gì bên Ấn Độ này, Ai Cập luôn. Nó bu hồi tốn đóng tiền nữa. Quá trời tệ. Show mà ứa gan trời đất trời. Đóng 3 triệu mấy à, nguyên nhóm đóng. Mà tào lao không gì nữa. Không đáng đâu. Trời ơi, trong khi hôm bữa mình qua Trung Quốc mình ăn cái xô vậy á, mà được ăn mà cái xô người ta đẹp thấy ghê luôn. Đợt mà ăn mà con muốn cái đó là đó, mà có nhiều đâu. Chịu mấy là gì đó. Mà ăn mà vẻ miếu đẹp nữa. Mà đồ ăn ngon nữa. Giờ không biết sao đòi lấy vé rồi. Thôi cúng luôn đi. Cảm ơn ai tới đây đừng cúng cho cái xô này cái nha. Cúng có làm được hoài làm tiền du khách. Quá không biết gì gọi là đầu tư luôn. Anh nha. Kêu chị Loan nói gì chị Loan? Nó sẽ đến mời Trương Nghệ Mưu qua để này mà Trương Nghệ Mưu cũng làm nó hoành tráng luôn. Trời ơi cái show Tây Tạng bữa của người ta đó hoành tráng luôn. Còn này buồn ngủ thôi mẹ, động không nghe hiểu nữa. Mấy show kia bắt chạy đi. No photo.